có từng nói rằng thiên nhiên chính là ngôi đền linh thiêng và tráng lệ nhất trên thế gian. Khi đi trong thiên nhiên và cảm nhận vẻ đẹp của nó, mình cảm thấy năng lượng của cơ thể được tăng lên một cách rõ rệt. Với mình, thiên nhiên chính xác là ngôi đền trị liệu diệu kỳ, là nguồn truyền cảm hứng bất tận và vĩ đại nhất. Có một điều nghịch lý là có thể ai đó thường lặng thinh, thu mình và trầm mặc khi ở giữa thế giới đầy ồn ào huyên náo ngoài kia. Nhưng mỗi lần một mình lang thang trong rừng, một cánh rừng hoàn toàn thanh bình, tĩnh lặng, thì tâm trạng lại mang một sắc thái khác, rạng rỡ, phấn chấn, vui mừng. Trái tim họ trở nên hân hoan, trong trẻo như một đứa trẻ. Những ý tưởng mới mẻ cứ tuôn chảy tới như một suối nguồn thiêng liêng êm ái, mà thậm chí ta còn có thể tự trò chuyện với chúng. Tôi đi giữa trong cùng một cánh rừng cả trăm lần, nhưng lần nào vẻ đẹp trù phú của nó cũng không thôi làm tôi cảm thấy choáng ngợp và thích thú. Mình quen một người làm về phong thủy, sống ở Việt Nam. Anh ấy có khả năng đặc biệt, đó là có thể đọc được trường năng lượng của người đối diện. Và khi nhìn vào hào quang của mình thì anh ấy thấy mình là người có sự thuần khiết và có khả năng kết nối rất tốt với thiên nhiên, ao hồ, rừng cây, sông núi. Và chúng ta chưa mở được những giác quan đến mức như thế thì nhưng có thể tạm chấp nhận cái nhận định của anh đó đi, đó là anh ấy cho rằng những người mà có sự thuần khiết, đơn thuần thì có khả năng kết nối với thiên nhiên mạnh mẽ hơn với những nhóm người thứ hai, đó là họ là hệ đầu óc tính toán, theo như cách dùng từ của anh đấy. Theo như cách hiểu của mình thì những người hệ đầu óc tính toán là họ kiểu ít mơ mộng bay bổng hơn, họ sống thiên về vật chất hơn và họ có phần thực tế, thực dụng hơn. Dường như có một sợi dây liên kết nào đó giữa thiên nhiên với những tâm hồn thanh thuần và cô đơn. Thiên nhiên với chiều sâu bao la thăm thẳm của nó có thể ôm ấp cả nỗi cô đơn dường như vô cùng tận của những kẻ bơ vơ lạc loài trong một thế giới vật chất đầy sự hơn thua và hoài nghi. Ở đây có một cái biển. Họ viết là những chú ngựa này tới từ Scotland, ngày xưa thường được dùng trong khai thác mỏ. Cái bạn có màu lông sậm là Lothar, 14 tuổi. Bạn khoác áo có màu tím tím tên là Diego, 5 tuổi. Còn bạn cuối cùng là Archie, 4 tuổi. Ngoài những túp lều tranh xinh xắn, mỗi chuồng trại còn được thiết kế một con kênh nhân tạo nhỏ thơ mộng để các bạn vịt thư giãn và giải trí. Chỗ này mấy hôm trước trời nó mưa ngập nha, còn bây giờ thì nước đóng băng lại rồi. Cứng như đá luôn. Nơi có tần số năng lượng cao nhất là những khu rừng già, khu rừng nguyên sinh với những cây cổ thụ hàng trăm năm tuổi. Nhưng có phải bất kỳ ai đi dưới nơi thiên nhiên như thế thì cũng hưởng được mức năng lượng như nhau hay không? Theo ý kiến của mình thì để hấp thu được năng lượng nhiều nhất từ trong thiên nhiên thì chúng ta phải thực sự trân trọng, ngưỡng mộ và thưởng thức vẻ đẹp của thiên nhiên. Tình cảm và sự hứng thú dành cho thiên nhiên đó phải thực sự xuất phát từ bên trong, hoàn toàn một cách tự nhiên chứ không phải là theo sự gượng ép hay cố gắng. Để như thế thì người ta sẽ có thể hấp thụ năng lượng được thiên nhiên tốt hơn, hưởng lợi được thiên nhiên nhiều hơn so với việc là chúng ta chỉ đi trong thiên nhiên không mà không có dành sự chú tâm lắm cho nó. Có những người xem nhẹ những cuộc đi dạo lang thang trong rừng hay thơ thẩn bên sông suối. Trong khi đó, có người biết tận dụng nguồn năng lượng diệu kỳ từ thiên nhiên để được nó truyền sức mạnh và ánh sáng. Và rồi thông qua họ,
nguồn năng lượng đó lại tiếp tục chảy tràn vào cuộc đời này. Nước sông mùa này màu hơi lạ nhỉ? Tìm tới một khu rừng cũng có thể ví như việc bạn tìm một nhà thông thái để xin một chỉ dẫn sáng suốt khi mà bên trong bạn đang đầy sự hoang mang và hỗn loạn. Khi ta đang ngập ngừng đứng giữa ngã rẽ, nên đi theo tiếng gọi đam mê, được sống là chính mình, hay là lại trở về với chiếc lồng son cũ, chật hẹp, khuôn khổ, nhưng nó hứa hẹn sự an toàn và ổn định? Hay liệu có nên tiếp tục đầu tư công sức vào dự án này không? Khi đang ở giai đoạn khởi đầu, mọi thứ cứ quá mơ hồ, chông chênh. Có vô số lần ta vướng vào trạng thái rối ren như thế. Khi ấy, hãy thử một lần tìm tới thiên nhiên đi. Khi tắm mình trong dòng năng lượng của thiên nhiên và hòa mình đủ sâu vào với nó, thì cũng là lúc ta đã chạm tới được linh hồn bản thể cao hơn bên trong. Tần số năng lượng của bạn được tăng cao hơn bao giờ hết. Mọi suy nghĩ cũng được thông suốt hơn. Sự quyết định, sự lựa chọn của bạn trong khoảnh khắc ấy cũng chính là con đường phù hợp nhất dành cho bạn. Khi mở lòng chánh niệm và trải nghiệm sâu sắc hơn bao giờ hết về thiên nhiên, dù chỉ là ngắm nhìn tia nắng xuyên qua những cành cây, một cánh chim trao lượn giữa không trung, hay những gợn sóng dập dìu trên mặt nước, để lấp đầy khát khao được ôm lấy vũ trụ. Khi ấy ta nghe thấy giọng nói trầm mặc vang lên bên trong mình: tôi đã tìm được đường trở về nhà.